articles. Khi bạn chọn lựa những cái bài viết để làm nghiên cứu tổng quan lý thuyết, If you were going to do a review of literature only using sources, papers from Vietnam, you would be likely to do an exhaustive search. nếu như bạn chỉ nghiên cứu tổng quan lý thuyết của cái vấn đề cụ thể nào đó ở trong lĩnh vực của Việt Nam, thì bạn sẽ làm cái phương pháp nghiên cứu hẹp. Exhaustive means Yeah. exhaustive means that you will try to find every paper Có nghĩa là bạn đi tìm about that topic. tất cả những nguồn mà có thể có liên quan đến cái chủ đề đấy. Because there's not going to be so much. Bởi vì sẽ có rất ít những cái bài trong cái chuyên ngành đấy, trong cái lĩnh vực đấy, ở trong một cái hạn hẹp. But I just did a literature review Tôi mới thực hiện một cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết where I limit khi tôi giới hạn no papers before the year 2000. không có bài nào trước năm 2000. So I picked 8 journals Tôi chọn 8 tạp chí and I looked in those 8 journals và tôi xem trong số 8 tạp chí đấy những bài viết trong khoảng for 12 years. trong vòng 10 năm. I looked for studies about my topic in 8 journals for every year for not 2000 to 2012. Từ năm 2000 cho đến năm 2012, tất cả những bài viết mà có liên quan đến chủ đề nghiên cứu của tôi. And that is a selective Đó search. có nghĩa là nghiên cứu chọn lọc. Nó khác với nghiên cứu bó hẹp. And one paper from that research review I was just fixing up this morning. Tôi vừa mới sửa một bài trong số những bài đó sáng nay. I sent the paper to a journal, Tôi gửi cái bài của tôi đến một tạp chí. and the reviewer of the paper said, "But you only look in those 8 journals." Nhưng cái người biên tập của cái tạp chí đấy gửi lại thư cho tôi và nói rằng là nhưng mà ông chỉ có xem trong vòng 8 cái tạp chí đấy thôi. And those journals only publish in English. Và những bài đấy chỉ có bằng tiếng Anh thôi. These were papers about education management in East Asia. Và những cái bài này là những bài báo về nghiên cứu về lãnh đạo trong giáo dục ở Đông Á. So the reviewer said to me, since you only look in these 8 journals, Bởi vì anh chỉ có chọn lọc từ 8 tạp chí này thôi. maybe you miss a lot. Vậy có lẽ là anh đã thiếu sót rất là nhiều các thông tin từ nguồn khác. Maybe in Vietnam, maybe the Nam. Vietnam language journals will have articles, but Trong you don't tiếng see Việt them. Nam sẽ có một số bài trong cái chủ đề này mà anh có thể chưa biết. Or in Thailand, Nó có thể Thái Lan. you have master degree theses and doctoral Có dissertations những nguồn ví dụ như là luận văn thạc sĩ và tiến sĩ có nói về những chủ đề đấy. on your topic, but you didn't see them. Và anh không biết. So he didn't say my research review was no good. Anh ấy không hề nói rằng là cái phần tổng quan lý thuyết của tôi không tốt. He didn't say không tốt. Yeah. Không nói. Vâng, Không nói không tốt. Thì anh ấy nói He said, không phải là không tốt, he said, be careful mà anh ấy chỉ muốn nhắc nhở tôi hãy cẩn thận what you conclude với những from điều your mà tôi review. đã rút ra từ cái phần nghiên cứu lý thuyết tổng quan của tôi. Because your review Bởi vì cái phần tổng quát đấy was not exhaustive, không có bao gồm tất cả những khả năng, it was selective. nó được lựa chọn. Hiểu không? Hiểu. Okay. Hiểu chưa? So, but I have to, so when I revise Vậy my khi tôi paper, viết lại bài viết của tôi, I have to make very careful limitation about my conclusion. tôi phải nêu rõ những cái điểm hạn chế của tôi trong cái phần lý thuyết tổng quát này là But I don't need to be shy. Không mắc cỡ. Không xấu hổ.
I don't need to feel that my study is not good. Không nhất thiết phải cảm thấy là cái nghiên cứu của tôi không tốt. Because actually not practical. Bởi vì thực tế nó không có hợp lý một tí nào. Impossible. Không có vẻ như là không thể. For me to go to every Asian country, để tôi có thể đi từng nước, read their journals, đọc bài báo của họ bằng tiếng mẹ đẻ của họ. In Chinese, Vietnamese, Thai, Malay. I cannot do that. Tôi không thể làm được điều đó. No one can. Không ai có thể. So, vậy là my selective review is fine. Cái phần chọn lọc để nghiên cứu tổng quan của tôi thì and useful. Và có lợi. But have to be careful about the limitation of what we can, of the result. Nhưng mà người đọc cần phải để ý đến cái hạn này. So here, when you do a selective, so if you're doing an exhaustive review, vậy là khi các bạn làm những cái phần tổng quan lý thuyết một cách mở rộng, that means you try every way that you can to find relevant papers. Có nghĩa là bạn làm đủ mọi cách để tìm tất cả những cái bài báo mà có liên quan đến cái chủ đề của bạn. Right now, I'm doing an exhaustive review. Hiện tại tôi đang làm một nghiên cứu tổng quan of the literature on education management in Thailand. Về tất cả những nghiên cứu có liên quan đến lĩnh vực quản lý giáo dục ở Thái Lan. I use Google Scholar to search on the internet for everything in English. Để tìm kiếm toàn bộ những bài báo bằng tiếng Anh. And then in Thailand, we go to the libraries. Chúng tôi đi tất cả những thư viện. We go to the Thai journals. Tôi tìm trong những cái tạp chí bằng tiếng Thai language journals. And we try to find everything. Chúng tôi cố gắng đi tìm kiếm tất cả mọi thứ có thể. That's exhaustive. Về con gọi là nghiên cứu toàn diện. Clear? Clear chưa ạ? Okay. So, whether you do an exhaustive review or selective, cho dù bạn làm nghiên cứu toàn diện hay là chọn lọc thì depends upon the scope of literature, a lot, a very lot, a little. Có thể phụ thuộc rất nhiều, hoặc có thể hạn hẹp, có thể một phần và cái phần mà. And whatever way you do your review, you have to justify. Cho dù là cách nào chăng nữa thì bạn cũng cần phải chứng minh và giải thích. So for example, ví dụ như là we picked 2000 to 2012 for the review that we're doing now. Từ năm 2000 cho đến năm 2012 cho nghiên cứu chúng tôi. Because in my field, in Asia, in East Asia, in the mid-1990s, certain scholars identified the lack of research in my field, in education management, in Asia. Bởi vì có từ qua những cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết trước đây ấy, thì người ta đã nhận định rằng trong những cái năm 99 trở lại trước ấy, thì có hầu hết rất ít những cái bài nghiên cứu trong cái lĩnh vực của tôi. So in all of the countries, Hong Kong, Singapore, China, most of the papers only began to be written after 2000. Chính vì vậy phần lớn ở các nước châu Á thì những cái bài báo trong cái lĩnh vực này hầu hết là được viết sau 2000. So we have a good reason to start at 2000. Rất là tốt để chọn cái. That's all. Here are some of the criteria to use. Time frame. Đây là một số những cái the criteria embedded in your research questions. Cái tiêu chuẩn mà các bạn có thể sử dụng trong cái việc thực hiện nghiên cứu tổng quan lý thuyết. So the research review that I talked about earlier that I did that looked at the leadership from school principals and student learning had the studies that we found had to have a measurement of student learning and had to have a measurement of principal leadership. Vậy là ví dụ như là cái phần mà chủ đề nghiên cứu của tôi đã nói với các bạn trước đây là về cái hiệu quả của người lãnh đạo về trên thành tích của học sinh ấy, thì phải có những cái yếu tố mà liên quan đến thành tích học tập của học sinh và liên quan đến hiệu quả lãnh đạo. So that's simply based on the criteria. What are the questions that you're asking will help to determine what studies fit your review and what studies don't fit your review. Như vậy là cái tiêu chuẩn để chọn lựa những cái bài viết là phù hợp cho cái nghiên cứu tổng quan lý thuyết của bạn
nó phụ thuộc vào câu hỏi nghiên cứu của bạn và cái khoảng. There are different types of reports. Có rất nhiều những loại báo cáo nghiên cứu khác nhau. There's theoretical papers that don't collect any data. Những cái bài viết về lý thuyết mà không hề có những dữ liệu, những cái chứng minh. There are reports from practitioners. Những cái bài báo cáo nghiên cứu của những nhà. Just giving their opinion about what they do. Và đưa ra những cái ý kiến của họ về những điều mà họ làm. There are empirical studies. Empirical studies are studies where the person is gathered data. Hoặc là những cái bài báo cáo thực nghiệm mà họ có thu thập dữ liệu. An empirical study can be qualitative or quantitative. Và những cái bài báo cáo đấy có thể là định tính hoặc là định lượng. Định tính, định lượng, những cái bài này ví dụ như là những cái phương pháp mà sử dụng nghiên cứu thống kê hay là nghiên cứu sản xuất hay những cái thống kê vân vân thì người ta gọi là định lượng. Còn những bài báo cáo chỉ đơn thuần như là interview hoặc là bài viết dựa trên những quan điểm của những người tham gia nghiên cứu của định tính. So you have different kinds of reports. Có rất nhiều các loại báo cáo nghiên cứu khác nhau mà bạn có thể sử dụng trong cái phần nghiên cứu tổng quan của bạn. And you can limit your review to certain kinds of reports or not. Depends on what you're trying Bạn có to thể do. hạn chế, các bạn có thể đặt ra những cái tiêu chuẩn hạn chế trong những cái phần nghiên cứu của bạn. Có thể bạn chỉ chọn thực hành hoặc là bạn chọn lý thuyết vân vân. If you're doing a literature review for a study, Nếu bạn làm một cái phần báo cáo tổng quan lý thuyết cho một nghiên cứu cụ thể của bạn. in other words, you're not doing a published literature review. You're doing a literature review to prepare you for a study. Mục tiêu của bạn, nếu như mục tiêu của bạn không phải để đăng một cái bài báo cáo về tổng quan lý thuyết về cái chủ đề bạn nghiên cứu mà chỉ là phục vụ để miêu tả cho cái câu hỏi nghiên cứu và phương pháp nghiên cứu của bạn. You might include theoretical, empirical, as well as research Bạn có reviews. thể tổng hợp từ nhiều nguồn, cả lý thuyết, cả thực hành, cả thực nghiệm những cái báo cáo này. Because you're trying to get a picture of what we know. Bởi vì bạn muốn xây dựng một bức tranh toàn cảnh về cái vấn đề mà bạn sẽ nghiên cứu. Okay, so yeah. Okay, there you go. So I just mentioned this, that there are different kinds of papers, different kinds of reports, different kinds of articles. Tôi vừa mới nói với các bạn về những cái loại bài báo cáo khác nhau. And you want to distinguish between the different kinds of articles. Và bạn muốn tìm hiểu sự khác biệt giữa các bài báo cáo nghiên cứu đó. Some studies, some empirical studies will be descriptive and some will be analytical. Một số các bài thực nghiệm có thể là mô tả, có thể là nhằm phân tích. Some reports will simply be descriptions of practice from people who are doing that work. Một số các báo cáo nghiên cứu chỉ tập trung vào vấn đề mô tả các thực hành mà họ thực hiện. Some might be critiques or advocacy, which is just somebody's opinion about something. Một số báo cáo mà chỉ đơn thuần là các ý kiến, bài phê bình là vận động, là đơn thuần là những ý kiến. And you don't treat all of these in the same way Và in tất your nhiên review. bạn sẽ không thể sử dụng tất cả những bài báo cáo này cách giống nhau được, tùy thuộc vào các điểm từng cái bài viết. Next slide. So this is what I've been saying all along. Don't treat all reports or findings equally. Điều tôi muốn nói với các bạn là không bao luôn luôn phải đánh giá những gì bạn đọc được, vì bạn không thể báo cáo lại tất cả những cái vấn đề mà bạn nghiên cứu như nhau. One researcher writes a paper that gives their opinion about a particular marketing method. Vâng, ví dụ như là một nhà nghiên cứu nào đó viết một cái bài báo cáo về ý kiến về thị trường. Another researcher does an experimental study to test the marketing method. Một số người khác thì sẽ sử dụng cái phương pháp thực nghiệm để đánh giá cái phương pháp marketing đấy, phương pháp quảng cáo nó vừa hay không. Maybe you don't treat their findings. Có thể bạn sẽ không sử dụng những cái kết quả của hai cái nghiên cứu này như nhau. Or two people do studies, experimental studies. One of them, very good study, strong, a good sample, strong methodology. The other one, don't know much about that. The Hoặc có sample. thể có hai người cùng nghiên cứu về một vấn đề như thế, nhưng mà một người thì sử dụng phương pháp rất là sắc sảo và tốt, một người khác thì hầu như không có làm rõ lắm.
So you'll give more weight to this study than to this one. Vậy là bạn sẽ sử dụng nhiều cái bài kia hơn. That's what we expect from you when you do your review. Và To đấy là điều evaluate. mà chúng tôi mong đợi ở những người làm công tác nghiên cứu tổng và lý thuyết là các bạn phải có cái con mắt phê bình đối với những cái tư liệu mà các bạn thu nhận. Doing a review of the research is more than copy and paste. Làm bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết thì phải khác biệt rất nhiều so với việc chỉ có copy và sau check. Copy và paste. So you have to read critically and you have to evaluate the methods of that study. Vậy là bạn phải thực sự có tư duy phản biện khi bạn đọc cái bài báo cáo nghiên cứu đấy, và bạn phải có cách phân tích, đánh giá tất cả các nguồn tư liệu bạn có. But I told you earlier today, will not have time, and you have to take a whole course on research method, or more than one course on research methodology to understand how to evaluate clearly the quality of a study. Và như tôi đã nói với các bạn, tôi không thể nào trong phạm vi của buổi ngày hôm nay truyền tải hết những cái cách đánh giá báo cáo nghiên cứu, bởi vì các bạn phải học hơn cả một khóa học để tìm hiểu những vấn đề này. So earlier I showed you the research template. Ngay từ đầu của hội thảo thì tôi đã chỉ cho các bạn thấy cái hướng dẫn làm tổng quát nghiên cứu. So you can see this here, and you have in front of you the blank research template. Và bạn có cả cái bản mẫu để đánh giá một cái tiêu chí của một bài nghiên cứu, bản mẫu template. As well as the sample of the template where I filled in for one article. Như vậy là ông Philip đang dừng ở chỗ đưa ra cho các bạn một cái ví dụ về mẫu báo cáo mẫu đánh giá nghiên cứu mà tôi đã thực hiện. On the completed template of what kind of detail I would keep on a study. Và về những cái yêu cầu, những cái tiêu chí mà tôi sẽ sử dụng khi mà đánh giá những cái bài báo cáo như thế này. Now, the next page I'm going to show you will probably surprise you. Cái tiếp theo có lẽ là sẽ rất là ngạc nhiên đối với bạn. So here is a different literature review that I did. Đây là một cái ví dụ của một cái nghiên cứu tổng quan mà tôi đã thực hiện trước kia, một ví dụ khác. For my doctoral dissertation, cho cái bài luận văn tiến sĩ của tôi, I developed a survey instrument. Tôi đã xây dựng nên một cái bản nghiên cứu thống kê to measure leadership. Để đo lường hiệu quả lãnh đạo. And it has been used in more than 175 studies. Và cái survey này đã được sử dụng bởi hơn 100 nghiên cứu in I think 15 countries, ở 50 nước, including Vietnam, bao gồm Việt Nam, Ho Chi Minh. So here you see down, this is an Excel file, Microsoft Excel. And here in the column on the left is the name of the author of a study, the year of the study. Tên của các tác giả và năm của các tác giả mà thực hiện những nghiên cứu có liên quan đến cái. And actually the rows on this go much farther. Đi từ trái sang phải rất là dài, miêu tả về những vấn đề mà họ đã thực hiện trong các bài nghiên cứu của họ. But you see here is the column headers are different kinds of information that I extracted from each study. Mà tôi đã tìm kiếm được từ tất cả những bài nghiên cứu này. And so you can see N, the sample size of schools. Ví dụ như bạn có thể nhìn thấy cái mẫu của từng trường. And the sample size of principles. Mẫu của các nghiên cứu mà họ sử dụng. I had a coding for different kinds of theory. Mã hóa về những cái lý
thuyết mà họ sử dụng trong các bài nghiên cứu của họ. I had, I think, 4 or 5 different levels of statistics. Và tôi đã nhận dạng ra 4 cái mức độ nghiên cứu thống kê khác nhau. So level 1 would have been low level descriptive statistics. Ví dụ như là ở mức thứ nhất thì là miêu tả thuần túy. Up to level 5, which might be very advanced statistical modeling. Mức độ thứ 5 thì là những cái mô hình đánh giá bằng phương pháp thống kê ở mức độ. Here were the variables that were studied in the different studies. Đây là những biến số đã được nghiên cứu trong các. So this is another way to keep track of information from the studies that you look at. Và đây cũng là một cái cách khác để bạn thu thập và quản lý và tổng hợp các dữ liệu nghiên cứu của bạn. But in this literature review, which was a paper by itself, nhưng mà đây là một cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết mà nó coi như là một bài báo cáo riêng. the purpose of the goal of the literature review was to describe how people have used this instrument in their research. Mục tiêu của cái bài báo cáo này, bài nghiên cứu này là tìm hiểu xem các nhà nghiên cứu khác nhau đã sử dụng cái survey như thế nào. What have they studied? Họ đã nghiên cứu những cái biến nào? What kinds of statistics have they Sử used? dụng phương pháp thống kê gì? And I also had more information about results as well. Rất nhiều những thông tin khác về kết quả. Move on. Next slide. So this is a little bit about repeat, and I'm not going to be able to talk. This is the part that actually talks about how do you analyze one specific study. Đây là một cái ví dụ để bạn phân tích một cái bài nghiên cứu tổng quan, một cái bài nghiên cứu cụ thể cho nghiên cứu tổng quan của bạn. And this follows the template that I've given you. Và cái này theo là cái mẫu là nghiên cứu tổng quan lý thuyết mà tôi đã đưa cho bạn. Now the template I keep in Microsoft Word. Mẫu đánh giá nghiên cứu. And then each study that I read, I just save a new version of the file with the name of the study, fill in the template, save it. Next study, new. Tôi làm những cái này cho từng bài nghiên cứu mà tôi tìm. But this section of the presentation that I don't have time to go into is you can look at the presentation. Rõ hơn bởi vì các bạn đã có sẵn trong cái tài liệu của các bạn rồi. I included it in the presentation handout, even though I don't have time to discuss it in Mặc detail. dù tôi không nói chi tiết nhưng đây cũng là một cái thông tin mà tôi đã đưa ra trong cái phần bài báo cáo, bài copy cho các bạn. Bài copy là những cái đặc điểm về thiết kế một nghiên cứu gồm có những cái khoảng cái đặc điểm như thế. So here, for example, about research Ví design, dụ như là về cách thiết kế nghiên cứu. I can't talk to you today, even in 2 days, about experimental design, quasi-experimental design, and so forth. But I give you, but I give you some of the questions that you would want to ask when you're reading the study. Trong cái quá trình xây dựng một cái thiết kế nghiên cứu. So you can take a look at these on your own. Và các bạn có thể tham khảo sau. So we come to the last section on outcomes. Chúng ta đi đến phần cuối cùng. So when you're writing your research review, you can think of it like a story. Khi bạn làm nghiên cứu tổng quan lý thuyết, bạn hãy nghĩ như là bạn đang viết lên một câu chuyện. And you're building the story as you go. Và bạn xây dựng cái câu chuyện này giống như khi bạn trong cái quá trình tiến triển của mình, trong cái quá trình tìm hiểu của bạn viết. You start out with your goals. Bạn bắt đầu với mục tiêu nghiên cứu. You then decide what papers am I going to look for. That's your search
strategy. Sau đó bạn sẽ đặt ra câu hỏi là những loại bài nghiên cứu nào mà tôi cần tìm kiếm, đó là cái chiến lược tìm kiếm của bạn. Was your search strategy selective or exhaustive? Bạn có thể sử dụng phương pháp chọn lọc và phương pháp toàn diện. And why? Vì sao bạn chọn cái phương pháp đấy? What methods did you use to identify your articles, your sources? Bạn dùng phương pháp gì để phân biệt đi tìm kiếm những cái bài viết nghiên cứu phù hợp cho mình? Next section. What did you find Sau đó bạn trả lời câu hỏi tìm được vấn đề gì from those articles? từ những bài viết đó. And then finally, your conclusions. Cuối cùng bạn đi đến kết luận. So a good research review does not only describe studies, Một cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết tốt không chỉ dừng lại mức độ mô tả các nghiên cứu trước đây. it doesn't just say, she said this, she did this, she did this study did this study did this study did this, done. Nó không chỉ là người này nói vấn đề này, người kia nói vấn đề kia và kết thúc ở đây. In a research review, you may not even spend a lot of time talking about specific studies. You may spend more time talking about the pattern of findings across the studies. Trong thực tế thì bạn không, đôi khi phần lớn là bạn dành thời gian để nói về những cái xu hướng nghiên cứu chung, chứ bạn không nói về một nghiên cứu nào đó cụ thể. So, two words that describe good research reviews. One, evaluate. Có hai từ để miêu tả một cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết tốt. Thứ nhất, sự đánh giá. So the reviewer is evaluating the quality of the information, the quality of the studies as you go. Cái việc đánh giá này nó nói lên chất lượng của nghiên cứu mà bạn đã tìm kiếm. And the second is synthesize, Phần thứ hai đó là tổng hợp lại những điều bạn đã. to look for the pattern across the studies of what was found. Bạn đã tìm kiếm về những cái xu hướng, những cái điều lặp đi lặp lại, những cái vấn đề chung nhất mà bạn đã tìm ra từ những cái nghiên cứu trước đây. Use tables and figures Dùng to show the results. các hình vẽ hoặc dùng bảng biểu để chỉ ra những kết luận của bạn. Highlight and emphasize the key findings. Bạn nhấn mạnh, tập trung vào những cái Also vấn đề cite, chính đã tìm ra. cite weaknesses in Đồng the thời research. cũng chỉ ra những điểm yếu và những điểm còn tồn tại của những nghiên cứu trước đây. And gaps in Đặc biệt knowledge. là sự thiếu hụt hay lỗ hổng trong những cái nghiên cứu trước. Because the gap in the knowledge may be where your study will focus. Bởi vì những cái lỗ hổng đấy chính là có thể là nghiên cứu của bạn. So you remember at the beginning today I said a good research review identifies what we do know and what we don't know. Và như tôi đã nói ngay từ đầu buổi hội thảo là một cái bài nghiên cứu lý thuyết tổng quan tốt là phải nói được điều gì chúng ta đã biết, điều gì chúng ta chưa biết. What we don't know is the gap. Điều mà chúng ta chưa biết chính là cái lỗ hổng kiến thức. Or should I say this? Tôi có thể nên nói điều này không nhỉ? What we need to know Cái điều mà chúng ta cần phải biết, or what we want to hay là know, cái điều chúng ta muốn biết, but we don't know, nhưng mà chúng ta chưa biết. that's the gap. Đó, lỗ hổng. So the research can tell us all about this, but it doesn't say much about this. And we want to know about this because it's important. Như là những cái nghiên cứu trước đây nói về những cái vấn đề này rất là nhiều, nhưng có cái điều này chưa. That's what I called at the beginning justifying your research. Chính là cái điều tôi nói ngay từ buổi đầu thảo, tức là chứng minh cho điều bạn muốn nghiên cứu. Remember that your research review, and this is true of all studies, is not trying to prove a particular point. Một điều rất quan trọng, các bạn cần nhớ rằng một cái bài nghiên cứu tổng quan lý thuyết không phải là để chứng minh một luận điểm, một quan điểm nào đó. You're trying to understand some phenomena. Mà là cố gắng để hiểu một số cái hiện tượng. What we know, what we don't know, what we need to know.
những điều chúng ta đã biết, những điều chúng ta chưa biết, những điều chúng ta cần biết. Next slide. So an important part of your review is at the very end, and this is the interpretation. Điều quan trọng nhất trong bài lý thuyết tổng quát là cái phần kết luận, cái phần các bạn diễn giải từ điều các bạn nhìn thấy. What does it mean? Điều này có nghĩa là gì? That's really the most important part. So I did all of this. What does it mean? Nào bây giờ chúng ta làm tất cả những điều này, điều đó có ý nghĩa gì? And depending upon the focus of your review, it may have implications for theory, methodology, practice, or policy. Như vậy phụ thuộc vào tất cả những cái mục tiêu nghiên cứu của bạn thì những cái lý thuyết tổng quan này các bạn có thể đề cập đến vấn đề về lý thuyết, vấn đề phương pháp hoặc là thực hành hoặc là chính sách. Next slide. The web, the internet is your best friend. Người bạn tốt nhất của bạn là internet. There are different writing styles for different journals. Có rất nhiều những cách, phong cách viết khác nhau, theo mẫu viết khác nhau tùy theo từng loại tạp chí chuyên ngành khác nhau. APA is American Psychological Association. That's just an example. Là một những cái loại chữ viết mà hay được phổ biến nhất. Mẫu your field may not use APA, but whatever journal you would write for, you need to know the style kể that trong they chuyên ngành của use. bạn họ không sử dụng mẫu trích dẫn APA hoặc là các mẫu khác, Chicago vân vân, nhưng bạn phải tìm hiểu trong chuyên ngành của bạn rồi nhé. If you can learn to use advanced features of Microsoft Word, it will help you a lot. Bạn có thể tìm hiểu thêm những cái tính năng ưu việt khác của hệ thống phần mềm Microsoft. Here are some of the tools that you can use to find studies. Đây là những cái thanh công cụ để các bạn đi tìm kiếm những cái bài nghiên cứu cho lý thuyết tổng quan của các bạn. Some of these ProQuest, EBSCO, and JSTOR are all commercial.